Hi, xin chào. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách thu ngắn những cái khoảng cách của những đoạn video trong một Squander. Thì ngày trước là chúng ta sẽ biết đến với cái lệnh là Zippo Delete, nhưng hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn một cái cách rất là nhanh, đó là Close Gap. Rồi, thì đây là có những video nó khoảng cách nó khá xa nhau, thì thường chúng ta cứ bấm này Zippo Delete này gần lại nhau. Nhưng mà cái cách này nó khá là lâu, thì ở đây nó có một cách nhanh hơn, đó là sao ạ? Chúng ta quẹt một cái như thế này và vào phần Squander. Ở đây nó cái lệnh Close Gap này, bấm một cái đó là nó sẽ liền hết lại. Đấy, để mình Ctrl Z lại nhá. Ok, thì muốn liền hết tất cả các đoạn này lại với nhau thì chúng ta cũng sẽ quẹt hết và bấm Squander, Close Gap. Đó, sync hết lại với nhau. Rất là đơn giản đúng không ạ? Nếu các bạn thấy video này hay và bổ ích thì đừng quên like và đăng ký kênh để không bị bỏ lỡ những video bổ ích hơn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Chúc các bạn thành công, và nếu gặp lỗi gì hay cần mình hướng dẫn gì thì hãy bình luận ở dưới nhé. Bye bye và hẹn gặp lại. Chúc một ngày tốt lành.